Đó lý do vì sao cái ly nó sẽ có màu đỏ, nhưng cái vị bên trong nó sẽ không ngọt ngào như mối tình đầu tiên. Nó sẽ có một chút chua nhẹ, một chút chát ở trong đó. Cái màu này là màu nho nè, màu nho là màu nhau đó. Tại vì ở dưới quầy của em lúc nào cũng có ly trà sữa hết á. Em sẽ cầm ly trà sữa lên em cùng với khách luôn. Dễ thương quá. Mình chỉ đuổi khách khi nào mà họ quá chén thôi. Quá chén họ bắt đầu có tác động vật lý á, thì lúc đó mình không tác động vật lý lại. Mình sẽ can thiệp. Và xin cảm ơn nhà tài trợ Don Julio Tequila đã đồng hành với lại cởi mở Happy Hour ngày hôm nay. Cởi mở Happy Hour là những cuộc trò chuyện tại quầy bar, nơi mà chúng tôi sẽ bóc tách mọi cái khía cạnh của văn hóa nightlife bên cạnh những ly cocktails vô cùng hấp dẫn của bartender Leo. Và hôm nay lại là một tập nữa mà bartender Leo không phải pha nước, mà chúng ta sẽ có một vị khách mời mới nữa, chưa bao giờ xuất hiện ở chương trình Cởi mở Happy Hour hết. Chủ đề của chúng ta hôm nay là một cái chủ đề nói về những cái tình huống khó xử của một bartender. Để có được cái ly nước ngon phục vụ mọi người, rồi một cái không gian mà cực kỳ thân thiện, thì các bartender cũng phải trải qua rất là nhiều tình huống khó xử, chứ không phải đơn giản là đứng đó cười đùa. Đúng không? Đúng rồi. Và vậy thì hôm nay mình muốn lắng nghe những câu chuyện dở khóc dở cười, hay là những cái câu chuyện mà phải phục vụ những thượng đế, đó là khách hàng của mình đó, nó là có những cái tình huống khó xử ra sao bởi một cái vị bartender gọi là ở một cái sân khác. Đúng rồi. Bởi vì những cái khó khăn hay là những cái gọi là cám dỗ của cái ngành bartender này á, thì Leo cũng đã trải qua, nhưng mà ngày hôm nay cái vị khách mời đó sẽ cho mình một cái góc nhìn mới hơn, một góc nhìn mà ngay cả Leo cũng chưa có từng trải qua. Bởi vì đây là một bạn bartender nữ và bạn đến từ quán bar là Rabbit Hole. Xin mời bạn Kitty. Kitty ơi. Hello mọi người. Kitty. Hello em. Nãy giờ chắc khát nước lắm nha. Hơi khát nước cái rồi đó. gì mà mặc bộ đồ da căng cứng luôn á. Kích đi mà không hề kích đi chút nào. Cái này là Kitty theo kiểu giống như là Catwoman á. Đó, nhảy xuống một cái. Rồi, giới thiệu bản thân đi Kitty Hello coi. mọi người ha, em là Vân. Mọi người hay gọi em là Kitty. Kitty chứ phải Kitty nha. Kitty. Thì mọi người thích gọi sao cũng được, em rất là ok với lại cái đó ha. Thì em đến từ Rabbit Hole Bar, là một trong những cái cocktail bar ở Sài Gòn, theo cái vibe rất là nhẹ nhàng, dễ chịu. Dạ. Anh cũng thích cái quán Rabbit Hole lắm bà. Chiều anh. Thật ra là cả ba người ở đây đều đã đi Rabbit Hole hết rồi. Chúng ta đều có những cái gì đó những cái lịch sử để gắn lại liền với lại Rabbit Hole ở chỗ đó. Và chắc chắn ở đó thì bartender chúng ta cũng gặp rất là nhiều những câu chuyện dở khóc dở cười. Vậy thì hôm nay là cái lúc mà để mình vén màn những câu chuyện hậu trường của một bartender. Ok. Nhưng mà trước khi mình bắt đầu thì mình nên có những cái ly rượu, ly cocktail để mình nó mềm môi và dẫn câu chuyện hơn, đúng không? Tất nhiên là với ly đầu tiên thì sẽ cho mọi người một cái tinh thần thoải mái nhất, dễ chịu nhất, Bớt đề phòng nhất. Cởi mở hơn để bớt đề phòng lại. Đây là cheers. Cheers mọi người trước nha. Ly gì đây? Ở Rabbit Hole á, ngoài những cái món ở trong menu ra thì khách hàng đôi khi sẽ rất là cần những cái gọi là customize. Thì món này nó sẽ tên là mối tình thứ hai, do người khách hàng đó đặt. Mối tình gì? Mối tình thứ hai. Mối tình thứ hai. Đó lý do vì sao cái ly nó sẽ có màu đỏ, nhưng cái vị bên trong nó sẽ không ngọt ngào như mối tình đầu tiên. Nó sẽ có một chút chua nhẹ, một chút chát ở trong đó. Cái màu này là màu nho nè, màu nho là màu nhau đó. Phải không? Lần thứ hai. Một câu chuyện nhân văn như vậy xong rồi anh dịch qua thành một cái chuyện porn luôn. Tại vì mình làm Cởi mở Happy Hour lâu quá rồi, mười mấy tập rồi, mình bị anh ảnh ơi, hưởng em chứ trong bộ. sáng lắm. Không, cái đó là cái góc nhìn của anh thôi. Màu nhau. Hay quá, mò Thì nhau. mỗi người khách hàng khi đến với lại một quán bar, họ có một câu chuyện riêng của họ. Có thể họ sẽ không chia sẻ cho mình, nhưng cái ly nước này nó phù hợp với cái mà họ đang mong muốn ở thời điểm đó. Đó lý do vì sao mà Vân mang đến cho mọi người những cái món mà Vân làm riêng cho khách hàng. Nó không có trong menu, nó không có một cái quy tắc nào ở đây cả. Và tất nhiên
nó sẽ được làm từ tequila, Don Julio. Ok. Màu đỏ, tình yêu nhưng không ngọt ngào. Cái style của Vân là như vậy, nghĩa là mình không có quá cầu kỳ vào cái việc mình sử dụng cái gì ở trong quầy bar. Cái khách hàng họ muốn cái gì Vân sẽ đưa tới cái đó. Tại vì khách hàng sẽ là cái điểm mấu chốt cuối cùng sử dụng sản phẩm của mình. Nếu mà như vậy thì mình muốn đến với cái tabu đầu tiên, đó là tabu rằng là khách hàng có phải luôn luôn là thượng đế hay không? Chị bạn ấy vừa mới nói là mình đến đây là một vị bartender phục vụ cho mọi nhu cầu của khách hàng, nhưng mà cũng có những loại khách hàng mà khó chiều chứ bộ, khó chịu, vô lý cũng có chứ bộ. Dạ, không biết chủ quầy bar ở đây cho xin câu trả lời xem anh có đồng ý điều này không? Ông từ trước khi mà mình làm chủ quầy bar luôn đó, từ khi mà mình mới bắt đầu làm công việc này thì mình cũng thấy được một cái chuyện là chắc do ảnh hưởng khá nhiều từ cái người thầy mà đã huấn luyện cho mình đó, thì thầy mới nói là mình phải là người host. Thì anh đó, ảnh người nước ngoài thì anh sẽ nói là mày phải là cái người host, còn khách đến á thì tao sẽ gọi là guest chứ tao không có gọi là customer. Tại sao gọi là guest á, là tại vì host là chủ nhà, còn guest á là mày có mời người ta vô hay không, mày có welcome người ta hay không. Còn có những người mày không cần welcome thì người có thể say no và mời người ta đi về. Có nghĩa là đối với mình, khi mà mình đã mời họ, mình coi họ là guest rồi thì họ mới là thượng đế nha. Mình được quyền chọn ai là thượng đế của mình. Hợp lý. Wow, hay ha. Hay. Con Vân. Đối với Vân á, thì ngày xưa Vân đi học, Vân học trong ngành hospitality, thì thầy có nói một câu như thế này: chúng tôi là những quý ông quý bà phục vụ những quý ông quý bà. Có nghĩa là chúng ta cùng vị trí như nhau. Tôi bán sản phẩm, anh mua sản phẩm, thì cái tôi bán ra phải phù hợp với cái nhu cầu mà anh mong muốn. Chúng ta đều có cái sự cân bằng ở đây hết, không ai hơn ai hết. Anh cần không gian, tôi bán không gian cho anh. Anh cần dịch vụ, tôi bán dịch vụ cho anh. Thì có nghĩa là ở cái câu nói khách hàng có phải là thượng đế hay không, nó bị vô chừng. Nó sẽ 50-50, tùy vào mỗi môi trường, tùy vào mỗi cái concept riêng của các quán thì sẽ có những đối tượng khách hàng khác nhau. Có thể là một quán nào đó nó rất là yên tĩnh, nhưng mà đối tượng khách hàng tới đó họ không phải là người có gu yên tĩnh, thì họ sẽ tự nhận biết một điều rằng cái môi trường này không phải là nơi dành cho họ. Họ đến một lần, họ trải nghiệm, nếu phù hợp họ sẽ quay lại, còn nếu không phù hợp thì thôi. Họ có nhiều cái sự lựa chọn khác nữa. Tại vì ở thị trường bar mình bây giờ có rất là nhiều sự lựa chọn khác nhau. Đúng rồi. Có quá nhiều sự lựa chọn. Mình muốn quẩy, có chỗ quẩy. Mình muốn nhẹ nhàng, chill, có chỗ chill. Thì ở đâu phù hợp, họ đến ở đó. Bản thân mình là một người bán dịch vụ, thì cá nhân em không cho phép em lựa chọn khách hàng. Có nghĩa là mình bán một cái sản phẩm nó rất là mới so với thị trường Việt Nam của mình. Thì có người biết, có người không biết. Có người quá rành, có người chỉ rành sơ sơ thôi. Thì cái nhiệm vụ của mình là gì? Nhiệm vụ của mình là chia sẻ những cái mà mình biết đối với họ. Ví dụ giống như là chị uống ly này đi, em ơi cái ly này có vị gì chị không có thấy rõ, chị thấy chua ngọt thôi. Thì nhiệm vụ của em sẽ phải giải thích cái vị của ly này, sẽ giải thích cho chị biết rằng là cái ly này làm từ cái gì và hương vị của nó như thế nào, và nó sẽ nên uống ở thời điểm nào là tốt nhất cho một người khách hàng. Bất kể là nam hay nữ luôn, đều có thể uống được cái ly này hết. Tại vì trong cocktail không phân biệt nam nữ. Trong cocktail chỉ có phân biệt độ nặng hay độ nhẹ thôi. Chính xác. Ok, kết lại tabu 1 đó là thật ra thì khách hàng là thượng đế, nhưng mà do chúng ta là người làm dịch vụ chọn họ có phải là thượng đế hay không, chứ không phải là họ tự cho mình mang một cái quyền là thượng đế tới đây. Nhưng trước khi bước qua tabu 2, em muốn hỏi như thế này nè: có bao giờ mọi người bị rơi vào những cái trường hợp nó hơi chỉ là không phù hợp thôi không? Không phù hợp tức nghĩa là sao? Ví dụ như anh bước vô một cái quán bar, tính cách của anh như thế này, thật ra anh không có ý gì hết, mọi người không có ý là mọi người đang muốn trở thành thượng đế của cái người ở đó, của những cái người làm việc ở đó hay là bartender ở đó, nhưng mà mình không được tinh ý lắm á, và sau đó mình có một số những cái hành động làm cho những cái người ở quán bar đó họ cảm thấy mình hách dịch. Rồi vậy thì hách dịch là sao? hách dịch là kiểu nhìn ngứa đòn á anh. Họ phải nói câu gì chứ, hay là chỉ trong họ có vẻ hách dịch thì làm gì không được? Một số những hành động của họ như vậy, nhưng mà ý là họ không có mean to be như thế, tức là họ không có muốn vậy đâu. Em đã từng rơi, và bản thân em cũng đã từng rơi vào trường hợp này, hoặc là em cũng đã từng thấy những cái người như vậy, mặc dù em biết là họ không có ý gì hết, nhưng mà vô cái hoàn cảnh đó nó hơi kỳ cục á, kiểu nó hơi kỳ cục, nó không có được hợp lắm. Ví dụ em giả sử nha, ở rabbit hole đi thì không có cho đứng,
rabbit hole là không cho đứng nha mọi người, đặc biệt luôn. Đứng quầy bar. Đúng rồi. Không cho đứng theo cái bàn, ví dụ như là một đứng bàn bất kỳ đâu thấp cũng á, không hết. không cho đứng. Bàn thấp không à, ngồi không à. Đúng. Cả quầy bar cũng vậy luôn, chỉ có ngồi trên ghế quầy thôi nha, không được đứng. Không được đứng. Cho nên là thành ra có một lần mình dẫn một nhóm bạn của mình tới rabbit hole, nhưng mà những cái bạn đó thì lại là style đứng. Style của bạn là style đứng, cho nên là thành ra các bạn bị conflict, các bạn bị có một cái số những cái vấn đề tại sao quán này lại không cho đứng, rồi kiểu như là rồi quán cũng hơi khó khăn trong chuyện là mấy anh ơi xuống ngồi đi, kiểu hai bên chồng chéo với nhau lắm. Vậy thì ok, anh có từng rơi những cái trường hợp kiểu vậy ở quán anh chưa, hoặc là những cái quán anh từng làm chưa, và như vậy thì thường mọi người sẽ giải quyết vấn đề đó như thế nào? Thường là nếu mà bản thân mình rơi tình huống đó thì cũng có vài lần rồi, đó là anh vào nhầm cái quán, hoặc là không phù hợp cái style của mình, hoặc là vào nhầm cái ngày mà họ tổ chức một cái event mà nó hoàn toàn khác so với lại cái style thông thường của họ, thì thường là anh chọn là đã lỡ đến thì uống một ly xong đi về thôi. Mình cũng do là mình cũng làm dịch vụ rồi, mình cũng hiểu là có những cái hợp với mình, có những cái không hợp với mình, thì cái đó nhiều khi mình không thể nào mà mình gọi là trút những cái bực bội của mình lên những cái bạn mà đồng nghiệp hay là những bạn mà đàn em của mình được. Tại vì mình cũng là họ thôi. Còn khi mà cái trường hợp nó xảy ra cho khách của mình á, thì thường là nó ở giai đoạn đầu tiên khi mà họ mới vô. Thì mình phải nhìn cái lúc đó để mình tới và mình hỗ trợ họ lúc đó luôn, để mình tìm cái hướng nào mà nó thuận hòa cả hai bên á, nó hợp lý cho cả hai bên, thì mình sẽ hướng được hướng đó nhất. Bởi vì mình cũng không thể nào mà quá cứng khi mà mời họ ra về hay sao đó, nhưng mà mình sẽ cố gắng giải thích cho họ biết là ngày hôm nay hoặc là cái quán của mình, cái style như vậy. Chẳng hạn như thời gian đầu thì ngay cả một người bạn cũng khá là thân, thì có dẫn bạn bè tới ủng hộ, nhưng mà bạn này không có, ít khi đi bar lắm. Thì bạn này nghe là mình mở bar thì bạn này cứ nghĩ là nó sẽ sập sình. Cái thế là cái bạn đó dẫn một cái nhóm 5 khách nữa, là tổng cộng là 6 bạn, phải không? 6 bạn đến và kiểu rất là ồn ào. Tại vì mọi người đã cái tâm lý là mới đi ăn uống xong và muốn đi tăng 2 đó, thì tới cái ồn ào lắm. Xong cái mình mới kêu bạn mình ra, ê cái quán của tao á, nó là cái quán nó trầm nó mày ơi, chứ không phải cái kiểu là phải quẩy đâu, nên nhiều khi bạn mày nó không có chơi hợp ở đây đâu, mày coi có cái chỗ nào gần rồi dẫn đi. Thì bạn mình hiểu. Nó nhỏ vậy Hả? Sao nó nhỏ? Ý là anh đang nói lúc đó lúc đó mình cũng phải nói nhỏ cho bạn mình, thì cũng may là nó là bạn mình, nó hiểu. Nó cũng là tại vì tao không biết, tao cứ nghĩ là mày mở sập sình. Nó trời ơi, tao không mở sập sình đâu. Thì cũng vui vẻ đi về rồi nó bạn mình cũng giúp mình nói với những người khách đó. Còn nếu như người đó không phải là bạn mình thì chính bản thân mình phải nói cách nó anh chị ơi, cái quán của em không gian nó chỉ như vậy thôi, chứ không có phải là nhạc sập sình như là những cái vũ trường đâu, nên là anh chị thấy có phù hợp không. Nếu mà không thì em sẽ giới thiệu cho anh chị những chỗ mà nó vui hơn để cho anh chị đi. Mọi người, đây là skill đó mọi người, không phải tự nhiên tụi lành cái ra nói được mấy câu như vậy đâu. Bởi vì bản thân của mình cũng đã từng rơi vào những cái trường hợp, hoặc là đã từng thấy, hoặc là đã từng được tiếp xúc với những người mà họ chưa có quá nhiều kinh nghiệm trong customer service. Cái cách mà họ giải thích nó không được dễ nghe vậy đâu nha. Thì lát nữa ở cái phần tips và đến cái phần fact chắc anh chị sẽ có nhiều câu hỏi hơn dành cho hai bartender ở đây về cái việc làm sao giải quyết những vấn đề, và bên cạnh đó là liệu rằng những cái người ở trong quán hiện tại hoặc là chủ quán làm sao để có thể giải quyết được cái sự khác nhau đó. Bởi vì đôi khi cái sự không phù hợp và khác nhau á, nó có thể mang tới sự tiêu cực cho cả hai bên, nhưng đôi khi nó cũng sẽ trở thành một cái case study rất là tốt cho chủ quán bar, chủ club, hay là ví dụ như là tất cả các bạn làm ở trong ngành này trong việc giải quyết vấn đề thông minh và khéo léo như thế nào. Rồi vậy thì mình sẽ đến với cái tabu thứ 2. Bartender luôn là người hướng ngoại. Mọi người đồng ý hay không? Phải là người hướng ngoại thì mới có thể làm được bartender. Thật ra em thấy là đó là một cái hướng 50-50 ha. Em thấy có rất là nhiều bạn bartender hướng ngoại rất là tốt. Còn cá nhân em thì em không phải là một người hướng ngoại. Em là một người hướng nội, nhưng mà là hướng ngoại part time. Hướng ngoại part time. Dạ, có thể là vì mưu sinh thôi. Đúng tùy vào. Tức là đang đứng đến chuyện là phải gồng lắm, là phải hướng ngoại part time, là phải kiểu mời được mà đi quay mấy cái chương trình như thế này là cũng phải gồng lên lắm đâu. Tùy vào cái thời điểm và cái hoàn cảnh đó thì em sẽ là một người như thế nào đó khác nhau. Thí dụ giống như khi em đứng ở quầy của em đi, nói chuyện với khách, em phải là một người hướng ngoại chút xíu.
Nói chuyện với khách xong thì trở về người hướng nội, kiểu vậy. Nghĩa là có thể nói là em là một người cảm xúc không rõ ràng, và đôi khi mình không có handle được cái cảm xúc của mình bằng một cách tự nhiên luôn nha. Nhiều khi mình cố gắng handle mà mình handle không được. Đôi khi mình rơi vào một cái trạng thái là trống rỗng, empty luôn, đứng trong quầy bar là đầu óc không có suy nghĩ gì nữa hết, chỉ quan tâm tới việc pha nước, quan tâm tới việc serve khách hàng, quan tâm tới việc khách hàng cần gì và họ cần mình hỗ trợ những gì hay không thôi, và quan sát. Nhưng mà có phải là ví dụ ngoài công việc á, thì khi mà Vân cố gắng nói chuyện, cố gắng mà hướng ngoại đó, thì khi mà mình cố gắng quá nhiều cái tự nhiên mình bị mất năng lượng, mình bị mệt không? Khi mà em không có trong công việc của em là con người thật của mình, và em không có, khi mình đã cố gắng rồi á mà nó không đáp lại được á là em tên. Tại vì mình đã cố gắng tìm kiếm một cái gì đó nhưng mà mình không được đáp lại, là tất cả mọi thứ sẽ dừng lại ở đó. Giống như trong một buổi party đi, em gặp chị đi, đây là người duy nhất trong cái buổi party này mà mình biết mình sẽ cố gắng tiếp xúc với cái người này để mình không có bị cô đơn. Nhưng họ thích vui, thích quẩy, cái thành ra họ lại đi chơi khắp nơi, thì mình chắc chắn là sẽ phải đứng lại đó rồi, tự chơi mình luôn. Yes, anh cũng tự chơi mình ở quầy bar. Không, phải công nhận nha, khả năng tự chơi hơi bị đỉnh luôn, gặp mấy lần rồi. Như vậy thì anh hả? Anh thì trước đây anh cũng có nói rồi trong một tập cởi mở luôn, anh nói là anh đang làm công việc hướng ngoại, dù là anh là người hướng nội. Nên là khi hồi nãy anh hỏi Vân cái câu á, mà khi mà mình phải tiếp xúc quá nhiều người á, anh vẫn có thể làm chuyện đó rất là bình thường, rất là tốt, nhưng mà khi về nhà anh rất là mệt. Phải gồng lên, là phải gọi là thảo mai đó, thảo mai cười nói vui vẻ để mọi người không có thấy cái sự khó chịu của mình, hay là cái phần mà mình không muốn cho người ta thấy. Thì khi mà mình làm cái đó quá nhiều, mình làm cái đó quá nhiều trong một ngày á thì mình sẽ bị mệt. Em hiểu. Đó. Tại vì mình làm công việc làm dịch vụ, rồi anh còn có xây dựng hình ảnh nữa, là một cái người đại sứ thương hiệu chẳng hạn, là anh phải tiếp khách, em phải mang rất là nhiều mặt nạ. Nên là cái câu mà bartender phải là hướng ngoại thì không nhất thiết đâu. Anh thấy là tùy cái môi trường mà bạn đó chọn đi. Thì anh thấy hướng ngoại hay hướng nội không quan trọng đâu, quan trọng là mình hướng về đồ ăn, về tiền thôi. Những cái đó nó sẽ giúp mình thay đổi bản thân để mình làm tốt cái công việc của mình. Còn cái tâm lý, tính cách của mình hay là chuyện cá nhân của mình, như Vân nói, khi bạn bước vô quầy bạn phải để mấy cái đó lại hết, cả về tính cách, cả về những thứ gì hết. Tại vì khi mình mang tất cả những cái gì của mình, mà vấn đề của mình mà vô công việc á, chưa đến khách hàng đâu, đồng nghiệp của mình sẽ là người hứng mấy cái đó trước. Đúng. Mà một ngày bạn có chuyện gia đình, hay là bạn cãi nhau với người yêu nè, hay là bạn đang đi làm bị bánh xe nè, mấy cái đó đồng nghiệp của mình đâu có phải là người gây cho mình đâu, hay là khách hàng đâu có gây cho mình cái đó đâu. Đang với cái mặt bí xị vô thì nó không được. Thật ra là cái câu này á, nó cũng có cái phần hợp lý, là chỉ khi nào bạn đứng trong vai trò là bartender thì bạn phải hướng ngoại. Nó giống như một cái yêu cầu của công việc luôn, dù ít dù nhiều nhưng mà phải có. Còn khi bạn bỏ cái chiếc tập về ra, bước ra ngoài cửa thì bạn muốn là ai cũng được. Vậy thì câu này đúng trong trường hợp là một bartender, là công việc của một người bartender thì phải hướng ngoại, thì mình tin là nó cũng có hợp lý. Tại bartender mà còn hướng nội nữa, xong mấy bà khách đi vô cũng hướng nội nữa thì cái bar chắc nó chồng lắm luôn á, chắc là trì lắm á. Hay mình nói là kiểu bartender là những cái người phải giỏi connection. Hướng ngoại là tìm kiếm những cái kết nối bên ngoài, thì nếu mà họ connect được tốt thì có nghĩa là họ cũng phải dùng nhiều cách để giao tiếp tốt. Vậy thì mình chuyển qua cái phần một câu hỏi là giao tiếp và ứng xử trong công việc bartender đi. Nó có những cái chuyện dở khóc dở cười gì về giao tiếp? Có những khách hàng nào mà mình đã phải từ chối? Vâng, có bao giờ phải từ chối một cái vị khách nào bởi vì hành vi của họ chưa? Thật sự thì em chỉ từ chối khách khi quán em hết chỗ thôi. Như là mình không còn chỗ để mình cho khách vào thôi. Còn lại đa số là hầu như em chưa bao giờ từ chối khách. Tại vì bản thân em không cho phép em từ chối khách. Nếu khách hàng tán tỉnh em sao? Nếu mà họ tán tỉnh em mà em bắt được cái tín hiệu là cái người đó đang tán tỉnh mình á, là em khoe bạn trai em liền. Em sẽ khoe về bạn trai của em, nói em có bạn trai rồi, bạn trai em thế này, bạn trai em thế kia. Nghĩa là họ đang bắt đầu nói chuyện với mình về cái cuộc sống cá nhân của mình. Chỉ vì nhẹ hơn là không tán tỉnh. Ví dụ như người ta nhờ em làm mai làm mối giùm cái anh kia. Thật ra thì
cái đó nó sẽ thuộc về personal của khách hàng rất là nhiều. Và cái concept của tụi em là không có ảnh hưởng tới không gian riêng của khách. Thì em chỉ thể nói khéo thôi, cái đó anh phải tự làm đi chứ tụi em không có hỗ trợ anh được đâu. Còn anh order một ly nước để em có thể đưa cho bên kia và nói một câu giúp anh. Tụi em sẽ từ chối luôn nha. Vậy hả? Em từ chối nói luôn. Đó, có chỗ để từ chối rồi đó. Ủa ví dụ như là chị là một khách hàng thân thuộc với em đi, chị nhờ em làm không? Thật ra càng thân á, em sẽ càng dễ tiếp cận với chị. Tại vì chị hiểu em cũng hiểu chị. Nhưng mà ý là ví dụ như là chị đang muốn, chị thấy anh kia hay quá, chị rất là muốn luôn, kiểu như chị ok là vâng ơi chị mấy năm nay ế chậm mông, em có thể nào giúp chị mời ảnh một ly nước Nếu không? đó một người phụ nữ nhờ một người phụ nữ. Trong trường hợp đó thì em nghĩ tốt nhất và tinh tế nhất thì chị nên mời ảnh một ly và chị tự ghi một tờ giấy của chị. Em sẽ gọi là delivery cái thông tin đó của chị đưa cho anh đó. Mấy đứa cứng đầu mà ghê. Tâm lý chứ bộ hay, một nó né hay mà. Cứng đầu. Bạn nó né hay quá hả? Cứng đầu. Dạ. Đằng nào chị cũng phải bỏ tiền ra mua nước đi, là muốn làm đi làm. Còn nếu mà có khách mà nhờ mình làm mai một người khác thì giống như Vân vậy thôi. Cách duy nhất mà em có thể giúp anh hoặc là giúp chị trong trường hợp này đó là em chỉ có thể pha cho anh chị một cái ly. Nếu như các bạn kia đồng ý nha. Đó, cái người kia phải đồng thuận cái đã. Vậy là phải qua đây hỏi hả? Đúng rồi, anh phải qua đây hỏi đi. Anh phải qua đây hỏi là mình sẽ hỏi trước là anh ơi chị ơi, có một người muốn tặng anh chị một ly nước. Thì anh đứng kia kìa. Ok. Đó. Chị hẳn luôn. Phải chỉ vậy thôi để người ta có thông tin luôn, còn người ta không chịu thì thôi. Anh ơi chị không chịu, em xin lỗi ngang vậy thôi. Chứ mình không có can thiệp quá nhiều, cứ cho cái sự đồng thuận với hai bên thôi. Wow. Từ cởi mở original qua tới cởi mở happy hour, chúng tôi vẫn luôn luôn nói với mọi người về câu chuyện sự đồng thuận. Không mọi người. Nhưng mình phục vụ những người khách bình thường thì không nói gì, nhưng mà lỡ những người khách đó là những người chuyên gia về rượu nè, những người mà phê bình ẩm thực, hay là một bartender kỳ cựu, cái người mà trên cơ em rồi, giống như là em có phải dùng cái cách giao tiếp ứng xử kiểu khác để nhận diện được họ và để đối xử đặc biệt với họ? Thật ra thì đối với em, chị Trang nói em cứng đầu em không sai. Thì tất cả những người khách bước vào quán em và ngồi ở vị trí là khách hàng thì đều là khách hàng. Cái người không biết gì họ cũng là khách hàng. Cái người mà biết rất là nhiều họ cũng là khách hàng, và họ cũng phải trả một cái số tiền y chang nhau. Thì không có lý do gì em phải phân biệt đối xử hết. Đúng rồi. Mình vẫn dùng hết cái tâm của mình để mình serve họ thôi. Ví dụ một anh bartender kỳ cựu tới quán em thì em vẫn serve giống như là một bạn khách hàng không biết gì tới quán em thôi. Đôi khi là những người đó họ nghĩa là họ chỉ muốn trốn thế giới bên ngoài thôi, họ muốn trốn cái gương mặt, họ muốn trốn cái chức vụ bên ngoài của họ, họ muốn tới quầy để chơi như một người bình thường. Em cũng công nhận. Mà em nghĩ nha là nếu như mà một cái người nào mà họ theo kiểu là đánh giá ẩm thực, hay là kiểu mấy cái người mà kiểu supermaster, đôi khi họ không có nói cho mình nghe đâu, họ chỉ tới và để họ track thôi. Lỡ biết mặt thì thôi, chứ mà không biết mặt thì người ta không có nói ra đâu. Không thông báo. Nói vậy thôi chứ thực ra thì đến quán bar là chúng ta giống như nhau hết, đều bỏ hết tất cả những cái lớp áo giáp bên ngoài để vào đây là thưởng thức những cái ly rượu ngon. Còn bartender có hướng ngoại hay không á thì tôi có mặc kệ họ, miệng họ làm nước ngon là được rồi. Đúng không? Những cái mặt nó hơi có ưa tí kìa, tại vì cái mặt của nó vậy. Không phải, nhưng mà đó là chai rượu đi. Đó. Rồi vậy thì chúng ta đã gỡ được những cái thắc mắc về những cái tabu mà mọi người nghĩ bên ngoài. Bartender không nhất thiết phải là người hướng ngoại, mà là hướng ngoại part-time. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với ly nước thứ hai để qua được cái phần fact, là những sự thật trong những tình huống khó xử của bartender. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thứ hai, đó là phần facts, những sự thật về tình huống khó xử trong của bartender. Thì bây giờ em sẽ cho mọi người uống ly thứ hai nha. Cái màu này nó có cái màu của sự nguy hiểm đó nha. Đúng rồi. Giống như một cái mặt nước tĩnh lặng, một cái mặt hồ tĩnh lặng, mà ở dưới đó là sóng cuồn cuộn. Thì đây vẫn sẽ là tiếp tục một món mà em làm cho khách hàng và họ tự đặt tên đó là Treewood. Em cũng hiểu tại sao khách lại đặt tên là Treewood. Treewood là sao? Là 3 thùng gỗ anh. Treewood. Treewood.
3 cái thùng gỗ. Thì em luôn luôn tôn trọng cái đặt tên của khách hàng và em đặt tên cho nó luôn. Thì trong đây nó sẽ cho mọi người một cái cảm giác nó fresh, nó tươi mới, nó có cả thảo mộc và mint ở trong đó nữa, nó dễ chịu. Nó bắt đầu ly thứ 2 khá là ổn. Mọi người có thể nhưng mà riêng về cái vị ly này nó sẽ hơi ngọt một chút xíu nha. Nhìn nó giống như là giống như Dustin vậy, nhìn vô là xuyên thấu được luôn. Nhưng mà khi uống thì xuyên thấu luôn. Hồi trước anh có một cái câu nói là don't trust the liquid you can see through. Đúng. Đừng có tin tưởng những cái thứ mình xuyên qua được, nguy hiểm lắm. Chị thấy hai đứa mình ở đây thật sự không cô đơn em. Chị cảm ơn em đã có mặt ngày hôm nay, chứ ở bên hai cái rổ thính này ta cũng mệt lắm. Cái gì đây là lời cảnh báo về ly nước thôi, thính thí gì ở đây trời. Hai cái rổ thính luôn á mọi người. Dạo này anh hết cái thính rồi Trang ơi. Họ đừng có xạo, anh mới phát cơm chó sáng nay. Nó trong lành như một cái mặt hồ Tây buổi sáng. Và em chưa dám nhấp môi luôn đây nè. Nó nịnh lưỡi lắm đó. Rất là nịnh lưỡi. Ngọt ngào êm ái mà có thể theo xíu nữa. Chị yên tâm đi, nó không có nặng với chị đâu. Không nặng như mọi người nghĩ đâu, đánh lừa thôi. Không phải đâu em, như tại vì lúc đầu tụi anh quay tụi cũng nghĩ vậy đó, nhưng mà khi mình uống giờ này nó khác lắm. Đúng, chính xác. Rất khác luôn. Cũng như lời nói đầu thì em thương anh Leo lắm cho nên em cắt giảm rượu hết rồi. Ok, mình sẽ quay lại là cái trường hợp như vậy nha. Những cái khó khăn mà hay là những cái tình huống nó kỳ cục á mà mình phải đối xử, mình phải ứng xử với nó. Ví dụ như một ngày đó là khách rất là quý em đi, rất là quý hơn, họ có một cái dịp gì đó đặc biệt, họ vui quá, họ muốn mời em uống chung với họ thì kiểu mà hơi ép luôn thì em sẽ giải quyết như thế nào? Thường á, khách của em, đặc biệt là khách của em nha, không bao giờ ép em uống được hết á. Tại vì họ biết nếu mà ép em uống á là họ sẽ chết. Đó là khách quen của em. Ghê thật. Đúng thiệt các mọi người, cái này chị đã nói với mọi người từ đầu video rồi, mọi người không tin. Các bạn, bởi vì chúng tôi là luôn đề cao chuyện uống có trách nhiệm, nên để có trách nhiệm với bản thân bạn đừng bao giờ kiếm Vân ở Rabbit Hole thách uống với lại bạn Vân nha các bạn. Nhớ nha, hãy có trách nhiệm với bản thân các bạn. Vân sẽ đưa các bạn đi tới đâu luôn. Ok, vậy là cái cách giải quyết của Vân là đừng có dại dột mà uống với tôi. Dễ thương, đúng không? Dễ thương bộ. Cảnh cáo luôn đấy. Anh chắc chưa? Ok, về trường hợp thứ hai á, là khách mới lạ hoàn toàn. Thì em nhìn họ qua cái cách họ nói chuyện, qua cái cách họ nói chuyện với bạn bè, nói chung là ứng xử bình thường, thì em sẽ đoán. Em sẽ đoán rằng khi mà họ mời rượu em, họ có ép hay không. Kiểu là cái thiện ý của họ như thế nào, đúng không? Thì trong trường hợp mà khách mời em dồn dập mà tới tấp quá, tại vì ở dưới quầy của em lúc nào cũng có ly trà sữa hết á. Em sẽ cầm ly trà sữa lên em cùng với khách luôn. Dễ thương quá. Thì họ sẽ hỏi tại sao bartender lại đi uống trà sữa. Mọi người sẽ đặt câu hỏi đó đúng không? Em why not, tại sao không, đúng không mọi người? Đúng kiểu rồi. muốn uống gì mình uống mà. Cái này là còn có đạo đức á, chứ nhiều người á người ta đổ vô cái màu giống như cái màu của cái ly đó thôi. Thật ra em nói người không có đạo đức đó là anh đó. Em xin lỗi anh có đạo đức mà. Cái ly bên ngoài là cái vỏ của cái ly trà sữa, nhưng bên trong là rượu. Nghĩa là cái cách của anh á thì cũng giống như Vân, nhưng mà anh không uống trà sữa, anh uống trà thôi. Thì cái màu nó cũng giống whisky mà on the rock, đúng không? Anh bỏ vô shot. Anh cũng cùng với họ cho đến khi nào mà họ nói em muốn gì vậy thì mình trả lời luôn em muốn trà đá. Sao em muốn trà đá? Tại trời anh ơi, em là bán rượu mà em có thèm đâu, nên thôi em muốn trà đá được rồi. Thì cái cách đó là cách của anh. Thì họ cũng không có quá phiền lòng đâu. Em nói thiệt với anh đó là khách anh hơi hiền á, chứ gặp anh mà đi qua chơi chung với một cái nhóm chuyên đi quẩy với em mà nó đổi ly. Vậy hả? Thiệt, mời ý là bây giờ mình cùng uống nha, mời anh. Nếu mà trường hợp đó thì cách sẽ nhận sẽ là cái người đó sẽ nhận cái hậu quả giống như là uống với Vân vậy đó. Mà ép uống để làm gì ta? Cái lý lẽ của những người ép uống. Nhiều khi họ không có lý lẽ gì đâu, họ chỉ muốn ép uống. Hoặc cũng có thể là ngay cái lúc đó họ đã rất là kiểu chuyến rồi vậy đó, cho nên là thành ra là họ cũng không có kiểm soát được cái chuyện họ ép á. Ok. Vậy cho tôi xin hỏi, giữa hai bartender có mặt ở trong cái bàn này không, ai một bên đại diện nhà nam mà trà trai, bên đại diện nhà gái đi, bartender nữ, bartender nam, thì ai dễ gặp những tình huống khó xử hơn, ai dễ bị vào thế khó xử hơn khi mà phục vụ khách hàng? Anh nghĩ là chắc chắn là nữ rồi, tại vì Really? tại vì suốt cái thời gian làm mười mấy năm thật sự không có quá nhiều tình huống nó xử đối với anh.
nó chỉ cực nhọc bản thân mình thôi. Còn tình huống cá sữa khách hàng mang lại thì nó chỉ có vòng là khách quá chén nè, rồi khách khó chịu nè, thì mấy cái đó khi mà mình làm nhân viên á, mình gọi quản lý giải quyết. Còn mà bắt đầu khách tác động vật lý á, thì mình gọi bảo vệ. Nó thì cách giải quyết của đàn ông nó nhanh gọn hơn, nó ít cái trường hợp mà khó xử hơn. Còn đàn ông mà đã gặp khó xử rồi thì khi mà phụ nữ làm bartender, anh nghĩ là sẽ nhiều thứ hơn. Anh thấy đúng không? Cũng đúng. Về thời gian nè ha, rồi về cái giờ giấc sinh hoạt khuya là sẽ ảnh hưởng đến da dẻ nè, rồi mình là nữ thì đó là khách hàng sẽ có nhiều cái họ mến mộ mình, họ sẽ đến thường xuyên hơn. Và làm thế nào mà để một bartender nữ như Vân có thể giữ khách không có bị phật lòng, mà giữ cho cái người bạn trai của mình không có bị ghen tuông, ví dụ vậy. Thì khó chứ, đúng không? Có cái tình huống nào mà trước đến giờ luôn mà em thấy mà khó xử nhất mà em từng trải qua chưa? Khó xử vừa thôi, chứ khó xử nhất thì em cũng may mắn là em chưa có bị dính. Vậy là cái phút nào cũng xử được hết. Bạn này ở tỉnh. Ngoài cái chuyện tỉnh ra là cái vai này là cái vai không có dễ đâu, cho nên là thành ra là kiểu giống như là mấy ông nào mà kiểu slay là slé với lại. Nhưng tôi tin là làm công việc này thì gặp rất nhiều đối tượng cũng có những gu lạ đời lắm, chưa biết được, để nghe thử. Hợp lý. Cái này em thấy cũng khá là hay nè. Lúc em đứng ở trong quầy bar thì em order cho khách xong, khách hỏi em là ủa em pha luôn hả? Thì mọi người nghĩ em là service, chứ sẽ không nghĩ em là bartender ở trong quầy. Thì em mới kiểu dạ đúng rồi, em pha cho anh chị luôn. Thì lúc đó là mình vẫn pha, thì bắt đầu họ mới surprise. Họ mới kiểu vậy là cũng có bartender nữ. Và em nghe cái câu nói đó rất là nhiều. Lần đầu tiên thấy nữ làm bartender, lần đầu tiên thấy một bạn bartender nữ ở trong quầy, kiểu như vậy, rất là nhiều. Ngay cả tụi mình trong nghề luôn thì bartender nữ trong cái thành phố, ở trong cái Việt Nam này đếm trên 10 đầu ngón tay. Ít lắm. Những người anh biết nha, những người mà nổi trội mà anh biết á, có khoảng trong vòng 10 người, 10 bạn à. Còn lại thì đúng là cái số lượng nam rất là nhiều. Thành ra là nên khách của em lần đầu tiên thấy em là nữ bartender thì cũng không có gì bất ngờ đâu em. Không, mà lúc đó em bị bất ngờ. Thật ra em bất ngờ. Tại vì thứ nhất là tại sao khách lại hỏi em câu đó? Người ta có thể nghi ngờ về trình độ của em hay gì không? Tại vì đối với em á, khi mà một người đã đứng ở trong cái vị trí quầy bar thì người đó là bartender hoặc là bar back thôi. Nhưng mà tất cả công việc họ làm á là liên quan tới quầy bar, chứ sẽ không liên quan tới bên ngoài. Tại vì ở đâu cũng có những cái bộ phận làm việc riêng biệt rồi. Thì em sẽ thắc mắc tại sao họ lại hỏi mình như vậy. Không sao đâu, em bây giờ đã có cỡ mà happy hour để nói cho mọi người nghe về văn hóa đi bar và cái công việc ở một quán bar thì nó sẽ như thế nào, để mọi người có kiến thức hơn và sẽ không còn đặt câu hỏi spray vậy nữa. Tại vì nó xuất phát từ cái tư tưởng phân biệt giới tính, nó bao trùm cho mọi cái ngành nghề khác của xã hội, chứ không phải chỉ riêng ngành này. Có rất là nhiều ngành khác mà người ta cũng bất ngờ khi nghe nói là có nữ giới. Chứ không phải chỉ ngành này đâu, thì nó là tư tưởng. Kỹ sư dầu khí chẳng hạn, ví dụ vậy. Đó, những ngành mà nam giới làm rất nhiều. Câu hỏi này nói hơi lệch một tí xíu, nhưng mà em thật sự rất là tò mò luôn. Là thì không cho hỏi đâu. Không hỏi đấy mà ghê. Hỏi gì cũng cắt à? Trước khi hỏi cheese một cái đi nè. Hỏi đi cũng cắt à? Ông chấp nhận thôi, nhưng mà giờ đang phải hỏi, ngứa miệng quá. Giả sử giờ Vân á là Vân là người có strongly opinions, được không? Có chính kiến rõ ràng nè, một người nữ kiểu có nội tại lớn đi, nhưng mà em nghĩ rằng cũng sẽ có những cái người mà họ khá là mềm mỏng đi. Thì liệu rằng cái sự mềm mỏng này có làm cho họ bị rơi vô nhiều cái tình huống khó xử hơn hay không? Tại vì nãy giờ theo cái cách trả lời của Vân đi thì nó nhiều hơn là kiểu là vì cái cách mà em phản ứng với từng những cái trường hợp xảy ra và cái cách mà em tiêu thụ những cái thông tin vô đầu, và em có chọn lọc nó hết, nên em cảm thấy cũng không có vấn đề gì cả. Nhưng mà chị đang đặt câu hỏi liệu rằng là có những bạn nào rất là mềm mỏng và sẽ gặp những vấn đề kiểu mỗi ngày luôn phải không? Thật ra đối với lại những người, tại vì em chưa mềm mỏng bao giờ cho nên em cũng không biết là những người mềm mỏng họ sẽ ứng xử như thế nào. Nhưng mà cá nhân em nghĩ nha, những người mềm mỏng họ sẽ có cái cách hay hơn của những người mềm mỏng. Họ sẽ giống như là sử dụng cái tố chất của một người nữ để có thể xử lý cái vấn đề đó một cách nó dễ chịu, hoặc là khéo hơn chẳng hạn. Cái đó người ta gọi là khéo á. Còn trong cái trường hợp những người họ có cái cách ứng xử mềm mỏng nhưng họ lại không có kinh nghiệm để gọi là xử lý tình huống, kinh nghiệm xử lý tình huống nó rất là quan trọng. Thì cái trường hợp đó sẽ gây khó khăn cho họ. Và
cái người mà em nghĩ là cái người mà có thể giúp được họ chỉ có thể là một bạn nam ở khu vực đó, hoặc là cái người quản lý của bạn nữ đó cấp cao hơn có thể hỗ trợ bạn đó cái những cái vấn đề đó, để không có ví dụ giống như trường hợp khách xin số điện thoại chẳng hạn, hay là khách xin contact riêng. Đối với những cái bạn nữ như vậy á thì các bạn sẽ hỏi em chị ơi bây giờ khách xin contact của em giờ sao giờ, thì kêu em cứ cho đi, em cho số điện thoại hotline của quán hoặc là cá nhân em nha, là khách xin contact của em Facebook hay Instagram chẳng hạn đi, em cho hết. Nhưng mà cái chuyện accept hay không đó là chuyện của em. Đúng rồi. Nếu như vậy thì nếu như là bạn nào mà theo kiểu cảm thấy mình là một cái con người mềm mỏng hơn, hay kiểu dịu dàng, theo kiểu là có cái style dịu dàng như cái đi outlook hôm nay của mình nè thì cũng đừng có quá lo, vẫn có thể bước vào ngành này. Và quan trọng hơn là hãy kiếm những cái người mà có khả năng training và set up giống như là anh Leo. Anh có thể đọc số điện thoại của bản thân đi. Mình thấy cái fact này cũng đúng, là thực trạng là những người bartender nữ thì họ gặp nhiều tình huống khó xử, họ gặp nhiều thử thách hơn đối với lại các bartender nam, nhưng không có nghĩa là nó sẽ như vậy mãi mãi. Nó sẽ thay đổi. Thay đổi là nhờ vào cái thái độ của chúng ta, những người khách hàng khi mà đến bar. Lúc mà chúng ta tỉnh hoặc là chúng ta choáng choáng thì cũng phải biết là bartender nữ hay nam họ cũng là những người phục vụ nước cho chúng ta. Nhưng mà mình thấy các bạn nữ lại có lợi thế. Thật sự mọi người tưởng nữ bartender thì gặp nhiều tình huống khó xử, nhưng mà họ là những người lạc mềm, buộc chặt. Chứ nam nhiều khi lại cứng, nhưng mà nữ họ có thể sử dụng, có đặc quyền sử dụng cái sự mềm mỏng của họ lúc cần để phục vụ được những người khách vừa khó tính mà vừa nhiều khi vừa căng thẳng hay là vừa quá trớn. Thì cái mềm mỏng của họ nó dễ giải quyết vấn đề hơn là nhiều là nam giới. Nam giới mà gặp thì nhiều khi là dễ dẫn tới bạo lực. Hợp lý. Ngoài ra như vậy em còn thấy ví dụ như nè, với một cái kinh nghiệm đi và gặp bartender đủ các giới nha, em rất là thích các bạn nữ. Ví dụ như là Vân đi, có một cái là bởi vì họ có một cái sự nhạy cảm của một người phụ nữ. Đúng. Cho nên thành ra là dễ cảm nhận được cái cảm xúc của mình hiện tại để pha những cái ly cocktail mà nó rất là hợp với cái tâm trạng của mình ngay lúc này. Trời ơi, anh kiếm bartender nữ làm cho quán anh kiếm hoài 2 năm nay không được ai hết luôn này. Rồi bây giờ thì trong lúc mà ảnh vẫn còn chưa kiếm được bartender nữ thì bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thứ 3 tips để cho anh suy nghĩ nha. Phần thứ 3 thì chúng ta phải đến một cái ly nước nữa của Kitty Khánh Vân. Bây giờ mọi người sẽ đến với ly thứ 3 nha. Được, mình làm được. Chưa gì đó là chị tới ly thứ 2 xong mà chị đã giọng chị là lên trên trển. Hôm nay mình đi taxi mình uống được không sao hết. Thì đây sẽ vẫn tiếp tục là cái món em làm cho khách theo khẩu vị của khách họ mong muốn. Thì đối với khách á, có người sẽ thích đặt tên, có người sẽ không thích đặt tên, và có người sẽ không biết đặt tên như thế nào, cho nên họ đặt món này là no name. Trời ơi, đơn giản, không cần phải suy nghĩ quá nhiều, nó là no name. Nhưng sâu sắc nó chứ. Nhưng mà thật ra nó sẽ sâu sắc ở cái vế sau nè. Món này em twist từ một món tên là Negroni. Thật ra là trong classic á, cũng có một món làm từ tequila luôn. Rosita, dạ đúng rồi. Nhưng mà ở đây em sẽ cho thêm một chút vị béo của bắp rang bơ vô, để cho nó cân bằng lại cái vị đắng. Tại vì cái người khách đó họ không thích quá đắng, nhưng mà họ vẫn muốn có vị đắng. Dạ, nên mọi người uống thử xem. Thích là bitter sweet, nó vừa đắng vừa ngọt. No name. Nhưng mà làm đơn giản quá thì nó lại giống kiểu classic thì họ sẽ không thích như vậy. Thì họ có một cái muốn cái gì đó điểm nhấn ở trong like đó. A twist. Yeah. Anh biết có rất là nhiều quán nha, là họ có một cuốn sổ tay nhỏ thôi. Thì dành cho những người khách mà giống như khách của Vân đó, là đến xong rồi đưa ra một cái yêu cầu, xong rồi hoặc là thậm chí là đưa ra một số công thức luôn, mà khi mà uống họ ưng á, cái là họ sẽ ghi lại cái đó trong cuốn sổ tay của quán đó. Để chi, để lần sau ví dụ như tới mà không có cái bạn lần trước pha thì họ sẽ nói này em hôm bữa là các bạn đã pha cái món này này. Thì những cái bạn mà đi làm ngày hôm đó sẽ pha lại được cái món đó. Trời ơi, anh nói bây giờ em mới biết luôn á. Thì ra em quá dễ tính trong suốt khoảng thời gian em đi bar tới bây giờ.
Sao? Tại vì có mấy cái món mà thích uống đâu có biết mà viết lại đâu. Thì đó nghĩa là có cái quán họ để sẵn cuốn sổ đó. Không phải ai cũng làm như vậy. Nhưng mà đâu phải quán nào cũng để. Cái quán đó họ giữ lại những công thức đó. Nhưng những cái món mà để khách yêu cầu một lần rồi sau thường là nó sẽ không bao giờ nhớ, người ta không nhớ nhiều. Tại vì nó không phải trong menu của người ta tập trung phục vụ những món trong menu trước. Còn những cái mà khách yêu cầu đặc biệt thì khách nhớ thôi. Giá khác nha. Đúng customer lúc nào giá chả khác à. Cái bespoke là giá khác. Mình đến với cái phần tips. Cái phần này là cái phần mà khán giả sẽ dễ nhớ nhất, là bởi vì nó là những cái lời chia sẻ về những cái trải nghiệm kinh nghiệm của mình. Kinh nghiệm của các bạn. Tự nhiên cái em nghĩ đây là những lời trăn trối của mỗi tập. Trước khi chúng ta chuẩn. Rồi anh Leo nè. Hồi nãy mình nói về chuyện bartender hướng nội hướng ngoại, em thấy anh cũng rất là tâm huyết. Tại vì cái chuyện đó chính anh cũng là một người có trải nghiệm, là một người hướng nội mà phải làm công việc hướng ngoại. Vậy có lời khuyên nào dành cho những khán giả, những người đang xem hay các bạn chuẩn bị làm công việc này, là nếu họ là người hướng nội quá thì phải làm sao để phù hợp với cái tính chất công việc, phải thay đổi gì, phải có những cái anh đừng có cố tỏ ra dễ thương ở đây để làm được công việc của một cái người hướng ngoại part time. Không riêng gì cái ngành bartender này, nếu như các bạn là một cái người mà nội tâm, sống nội tâm, nhưng mà bạn phải làm một cái công việc mà quá nhiều sự giao tiếp bên ngoài, quá nhiều cái hướng cái tâm lý của bạn ra bên ngoài, hướng ngoại đó, thì các bạn chỉ cần nhớ trong đầu cái câu này thôi, đó là bạn phải hướng về cái miếng cơm manh áo của các bạn. Là cái tôn chỉ đầu tiên. Đúng rồi. Đó, khi mà bạn hướng về miếng cơm manh áo của mình và bạn cảm thấy là làm qua ngày qua tháng bạn cũng quen dần, thì cái một cái câu tôn chỉ thứ hai á, là bạn cứ cần nhớ là fake it until you make it. Có nghĩa là cứ giả bộ làm như vậy, cứ cố gắng làm như cái điều mình không thích đi, một thời gian sau bạn sẽ quen đi và bạn sẽ làm nó một cách tự nhiên thôi. Còn bạn cảm thấy cái chỗ nào đó mà không hợp với bạn thì mà bạn càng làm bạn cảm thấy nó độc hại, nó không có tốt cho cái sức khỏe về tâm lý, cả tâm lý và cả vật lý của bạn á, thì mình đổi chỗ. Cuối cùng giống như Leo thì mình hướng về đồ ăn. Yes, Leo. Mình hướng về những đồ ăn thì đầu tiên là sao? Lúc mới vô nghề là mình hướng về ăn no. Thì mình sẽ làm những công việc, mình cố gắng mình hoàn tất nó để mình có cái đồng lương đủ cho mình ăn uống no nê qua ngày. Càng về sau mình càng phát triển hơn thì mình sẽ hướng về đồ ăn ngon. Đồ ăn ngon thì mình phải càng cover được nhiều cái task hơn, cái khối lượng công việc hơn để có mức lương tốt hơn. Thì dù cho là mình đi ngược lại với cái tâm lý hướng nội của mình, nhưng qua thời gian thì bây giờ các bạn thấy đó, khi nào mà các bạn gặp Leo ở ngoài đường, nó không bao giờ Leo hướng nội hết đó. Tao hướng về đồ ăn. Đúng rồi, hướng về đồ ăn thôi. So far này, buổi trưa đi qua đây nè, em có nghe một cuốn sách về cái vấn đề đó là kỷ luật, với để làm những chuyện mà bạn không thích thì nó sẽ phải như thế nào. Trời, y chang luôn cái lời anh nói luôn á, tức là sẽ chọn một cái thứ mà mình quá thích đi, sau đó dựa trên những cái thứ mà mình quá thích như vậy á, mình sẽ cố gắng làm sao để mà mình làm những chuyện mình không thích. Nên là mình phải vì một cái goal, một cái mục tiêu nó lớn để mình tạm thời mình gác bỏ những cái phiền phức hay là những cái mà mình không muốn trong cái công việc đó. Tại vì thật ra thì better the devil you know than the devil you don't. Nghĩa là thà cái sự khó khăn đó bạn hiểu nó, còn hơn là bạn phải gặp một cái môi trường mới, thay đổi công việc để gặp những cái khó khăn mà bạn chưa biết tới. Ngoài ra là bởi vì anh cũng yêu nghề nữa. Anh yêu đồ ăn, và bởi vì cái nghề này mang lại cho anh cái nguồn thu nhập để anh mua đồ ăn anh ăn, ra là anh yêu nghề. Nó gián tiếp thôi, hiểu không? Nhưng mà cái nghề của ảnh là nghề khác với nghề của Vân chứ. Có thể ảnh yêu cái nghề khác, không phải là nghề bartender đâu. Ảnh thích là một cái người doanh nhân. Ảnh thích kinh doanh. Không đúng lắm đâu. Tại vì làm doanh nhân hay là mở quán là đúng là ước mơ của mình đó. Nhưng mà khi mà mình muốn làm ước mơ của mình thì mình mới bắt đầu học cái cách kinh doanh. Học cách kinh doanh thì cái đó là cái cách mà mình cũng nghĩ về đồ ăn. Và mình cũng phải làm cái chuyện mà anh rất là dở về con số nha. Đó, tính toán các thứ rất là dở. Còn về sáng tạo, về nghệ thuật thì ok hơn. Nhưng mà mình bắt buộc mình phải làm chuyện đó để làm chi? Để mình có cái nguồn thu nhập tốt hơn, để thỏa mãn cái nhu cầu ăn uống của mình. Kỹ năng đi trước đam mê. Nó phải vậy thôi. Cuốn sách này. Chứ mở quán không lớn lao vậy đâu. Vậy Vân ơi, Vân là một bartender nè, ước mơ của bạn trong cái lĩnh vực này là gì? Thật ra ngày xưa em có một cái ước mơ là mặc dù em làm bartender nhưng mà em muốn mở tiệm bánh.
Tại vì có một thời gian là trong cái thời gian em làm trong ngành F&B, chưa gọi là bartender nha, là những cái mô hình khác thôi. Thì em có đi học làm bánh và em có một cái quan niệm nè, cái ngọt ngào sẽ mang đến cho người ta một sự hạnh phúc. Và lúc đó em thích được đi làm bánh và em đi học làm bánh luôn, và em sẵn sàng đi bán bánh ở thời điểm đó luôn. Nhưng mà do cái thời điểm đó là em làm ở club, làm ở club thì thời gian xong thường đâu đó khoảng từ 2 đến 3 giờ mới xong. Thì buổi sáng là 8 đến 9 giờ là mình phải dậy rồi, đó là bắt buộc phải dậy để đi chợ mua đồ về để làm bánh rồi để bán. Thật ra nó rất là cực, và xong rồi cái guồng công việc nó quá nhiều cái thành ra mình không còn thời gian để mình làm bánh nữa. Mình bị cuốn đi. Thật ra em bắt đầu với cái ngành bar này á, cái hospitality này á, là giống như cái kiểu anh Leo vừa nói là em không có thích. Em thật sự không hề biết gì về rượu, em không hề biết gì về shaker hay là everything ở trong quầy bar luôn, và em hồi đó em ghét nữa nha. Trời, hồi xưa anh ghét xăm mình lắm em. Anh ghét xăm mình, anh ghét mấy cái chỗ ồn ào, anh ghét mà mấy cái rượu chè lắm. Nhưng mà đúng là bởi vì miếng cơm manh áo. Thì không, người ta nói là nghèo quật đó anh. Thì hồi đó em ghét cái công việc này lắm, tại vì cái tính em là tính dễ giật mình. Mà bật cái máy xay sinh tố lên cái là giật mình liền. Cái thành ra em không thích. Nhưng mà sau này khi mà mình làm á, thì có một cái giai đoạn là em bỏ, em không làm nữa. Thì tự nhiên cái lúc em lại suy nghĩ một điều như thế này nè, cái mà mình đang làm á, mình không cố gắng, mình không có phát triển nó, thì cho dù mình có đổi những cái ngành nghề khác đi chăng nữa thì sự việc nó cũng sẽ lặp lại. Do cái bản tính của mình phải thay đổi cái bản tính mình trước. Đúng rồi, nghĩa là mình phải, cái mà mình đang làm nè, mình phải cố gắng, mình phải phát triển nó, mình phải hoàn thiện nó, mình phải giỏi. Thì lúc đó mình sẽ suy nghĩ tiếp là nó có xứng đáng hay không. Thì sau này cũng như vậy thôi, khi mà em bắt đầu đứng ở trong quầy bar rồi, khi mà bắt đầu gặp các bạn mới rồi, thì luôn luôn á, em mong muốn các bạn biết một điều đó là mình nên tìm hiểu trước. Tại vì ở thời đại 4.0, 5.0 bây giờ mọi thứ nó có sẵn hết trơn rồi. Chỉ cần một cú click thôi. Google, Facebook, Instagram, YouTube, tất cả mọi thứ đã có trên đó hết. Cởi mở happy hour cũng đầy đủ luôn. Mọi người có thể xem qua để biết được cái môi trường mình hướng tới nó có phù hợp với mình hay không, và luôn luôn chuẩn bị tinh thần để tìm hiểu về nó trước khi dấn thân vào nó. Em có nghĩ là em sẽ đi xa hơn, lâu nữa trong cái nghề này không? Thật ra một cái đam mê của em là em sẽ đứng quầy lúc em 60 tuổi hoặc là lúc em mang bầu. Ôi trời ơi, vậy luôn. Wow. Kiểu mình đứng trong quầy bar cái xong bụng bầu, xong mình đứng về sát thì nó ngầu á. Bụng bầu mà đứng sát nó mới ngầu phải không? Đáng lẽ là phải mời luôn Kiddy là chung cái tập với chú Tân luôn. Nói về là khi mà mình đứng tuổi mình có còn đi bar, mình có còn làm cho quán bar hay không? Thì quan điểm của em bây giờ em không thay đổi. Cho dù em có lên một vị trí cao hơn, cho dù có cấp quản lý hay là bậc cao hơn chăng nữa, thì cái mong muốn của em chỉ đơn giản là đứng ở quầy, gặp gỡ khách hàng, tiếp xúc khách hàng và đưa cho họ những cái mà họ cần. Vậy đối với những khán giả đang xem thì em có lời khuyên hay là những cái chia sẻ gì dành cho họ nếu mà họ muốn làm công việc này, dù nếu họ là nữ muốn làm bartender, họ phải vượt qua rất là nhiều những cái tình huống khó xử nè, rồi thử thách từ chính bản thân mình nữa. Thì có lời chia sẻ nào từ em nếu như mà họ muốn đi lâu dài, họ muốn đi lâu dài với nghề? Lâu dài, thì đối với các bạn mà đang theo dõi chương trình ha, đặc biệt là các bạn nữ và các bạn nữ còn trẻ, thì hãy tìm hiểu nó trước và hãy xác định rằng đây có phải là cái để mình đi lâu dài hay không. Tại vì nó không phải là 1 năm, 1 tháng, 2 tháng mà mình đạt được. Mà nó phải mất ít nhất từ 2 năm, 3 năm, thậm chí cả 5 năm thì mình mới đạt được cái vị trí của mình mà mình mong muốn. Đừng vì cái sự gọi là ngầu, hay đừng vì cái sự gọi là vui ở thời điểm đó thôi mà làm lãng phí thời gian của bản thân. Hãy có trách nhiệm với bản thân nhiều hơn và trách nhiệm về suy nghĩ của mình nhiều hơn. Mà chuyện này nó không chỉ nằm ở vấn đề là các bạn chọn làm bartender hay không, mà trong tất cả các cái công việc hay những cái quyết định lớn trong cuộc sống của mình, thay đổi cả một cái gọi là một cái chương mới á, thì đúng rồi, nên thử trước. Ví dụ như có thể nên thử bằng cách đó là mình đi tới những cái quán bar, mình có bartender nữ đi, mình uống nè, mình nhìn cái cách mà họ làm việc như thế nào, họ nhìn cái môi trường ra sao, rồi nói chuyện với những người bartender nữ trước khi đưa ra bất kỳ những cái quyết định gì. Phải nói chuyện nha, chứ đừng có nhìn xong mà về thấy trời chị này ngầu quá, chị Vân ngầu quá, xong rồi trời sao đã quá, xong mà thần thái quá. Mấy bạn ngay cả những ngành khác luôn, không riêng như ngành bartender đâu, đừng có màu hồng hóa nó. Để mà người ta tỏa sáng như vậy trước mặt các bạn thì người ta cũng đã từng làm những cái, hoặc là người ta hiện đang vẫn còn làm những cái việc mà nó rất là cực nhọc hay là nó rất là bẩn tay bẩn chân đó. Phải
để mang lại cái sự hào nhoáng mà mấy bạn thấy. Đó là kết quả của một quá khứ cố gắng. Đúng rồi. Giống như hồi xưa nha, một người bartender nữ đồng nghiệp của anh á, là một cái nguồn động lực của anh luôn. Tại vì lúc đó là lúc anh mới vào Chill Sky Bar làm thanh niên, mà lúc đó là 2011 thì anh 22, 23 tuổi gì đó, 24 tuổi không nhớ, mà khá là trẻ, anh mới vào nghề cách 2 năm thôi. Lúc đó mình nghĩ mình ngầu rồi. Nhưng mà đến khi mình gặp cái bạn bartender nữ đó, một ngày là cái nhiệm vụ của cái bạn mà đi set up á, đi mà làm chuẩn bị trước ca đó, là phải dắt chanh rất là nhiều. Mình á, mình dắt có hai bên, mỗi bên 30 là 60 kg chanh thôi là mình đã than lên than xuống rồi. Trời, công việc này mệt quá, không biết tại sao mà bóc lộn vậy. Cho đến khi mình thấy cái bạn bartender đó, mình làm chung ca với bạn nữ đó, bạn đó tên My. Không biết My coi chương trình này không? Nhưng mà lúc đó là My là động lực luôn đó. Hai bên mỗi bên xách 40 kg và dắt 80 kg chanh. Wow. Dắt 80 kg chanh mà làm nhanh lắm, làm rất nhanh, gọn gàng, xong rồi sạch sẽ. Thì mình thấy là trời ơi, con bé nó là con gái mà nó còn làm như vậy nữa thì mình bèo quá, mình tệ quá. Thì đó là cái không phải là màu hồng nha. Để cho cái bạn My đó tỏa sáng vào buổi đêm á, thì buổi trưa là bạn đó phải dắt 80 kg chanh, mà 80 kg chanh là chưa phải là chỉ là một phần công việc thôi các bạn. Nên là tìm hiểu kỹ nha, bất cứ ngành nghề nào tìm hiểu kỹ, nó phải có chày da chóc dãy thì nó mới tỏa sáng được. 80 cái chanh là nhiều lắm luôn á, anh chị nói đùa đâu. Nó tay khỏe. Thì ngày xưa mà 2011 2012 thì cocktail nó chỉ có chua ngọt thôi em. Nên chanh và đường là yếu tố quyết định, mà trời ơi, chiêu đông khủng khiếp. Nó chiêu đông khủng khiếp nên 80 kg chanh là bình thường nha. Một ngày phải dắt 80 kg chanh là một ngày weekday đó, một ngày trong tuần đó. Cuối tuần thì gấp đôi số đó lên. Tức nghĩa là ngày nào cũng dắt luôn. Rồi, chị Trang, dưới tư cách là một cái người khách hàng, chị cũng là một cái người mà có đôi mắt tinh tường, chị có thể chỉ cho các bạn bartender nữ mà muốn vào nghề làm sao để nhận biết được những kiểu khách hàng sẽ gây khó xử. Có mùi là sẽ gây khó xử cho bạn. Đầu tiên là phải chọn môi trường làm việc trước, đúng không? Để hạn chế những cái tình huống có cái mùi đó, đúng không? Bây giờ mới vô nghề làm sao biết môi trường nào tốt hơn? Đúng. Có việc là nhận là làm. Không, thì thay vì là nhận vào làm thì bạn nên đi tới cái quán đó trước đi đã. Như một người khách. Chính xác, để xem cái môi trường ở quán đó như thế nào. Đúng rồi. Đúng không? Sau đó cái số 2 nữa là mình phải xem coi là khi mà mình đi phỏng vấn á, mình đi phỏng vấn là cái cơ hội người ta phỏng vấn mình, nhưng mình cũng đang phỏng vấn người ta luôn á. Nhưng mà cái này hơi cao siêu tí xíu, nhưng ít nhất là mình cũng có thể cảm nhận là được rằng là cái nhóm quản lý này họ có bảo vệ mình được hay không. Số 3 nữa là tốt nhất không nên cố gắng deal với khách đã strength. Đã quá chén đó. Những khách đã quá chén, đừng cố gắng mà xử lý những cái bạn khách quá chén đó. Dạ, đúng rồi. Thay vào đó thì chọn nhờ các bạn nam chung quầy hoặc là nhờ quản lý. Nhờ những bạn muscular lại giải quyết những trường hợp đó. Rồi, và cái cuối cùng nữa là mình luôn nghĩ vậy nè, là cái sự dịu dàng hay là sự cá tính, hay ngay cả lúc mà bạn có rất là nhiều năng lượng, hay ngay cả những lúc mà bạn muốn trở thành gọi là bear đi chăng nữa, thì tất cả mọi thứ nó đều là một sự lựa chọn cả. Cho nên là thành ra cái hành trình này không chỉ đơn giản là trở thành một bartender nữ, mà là một cái hành trình phát triển bản thân của bạn trở thành một người phụ nữ tuyệt vời hơn, bằng cách là lựa chọn cho mình ngay cái hoàn cảnh đó bạn muốn gì. Thì mọi người cũng thấy á, Trang đi quay Happy Hour đến bây giờ là cũng 10 mấy tập rồi. Mỗi một tập là một layout khác nhau, đúng không? Mà ngày hôm nay nó là một cái layout rất là nhẹ nhàng, dễ thương, cute, ngọt ngào. Thì đó, thì chúng ta cũng vậy, tất cả mọi thứ nó nằm ở trong sự lựa chọn của mình. Cho nên là dù là các bạn ở bất kỳ một cá tính nào, thì mình cũng mong rằng các bạn phụ nữ Việt Nam hãy phát triển bản thân của mình để lựa chọn mình là ai trong từng hoàn cảnh nha. Còn Dustin thì sẽ gửi đến cho mọi người những cái tips mà mình có thể né những câu nói dễ gây tình huống khó xử cho bartender, nhiều khi mình vô tình thôi mọi người, hoặc là những cái điều mà mình nên nói đối với các bartender, hoặc là đặc biệt đối với các bartender nữ, hoặc là các bartender mà LGBT chẳng hạn. Mọi người cũng có thể đóng góp những cái câu nói không nên hoặc là nên nói nha. Mình sẽ không nên hỏi người bartender về giới tính của họ, mặc kệ họ có ăn mặc như thế nào, mà trong họ có giống nam giống nữ hay nữ giống nam thì cũng mặc kệ, đừng có hỏi, vô duyên, bỏ luôn. Thiệt không? Thì trừ khi mà họ bước ra ngoài đi, còn trừ khi họ thực sự thoải mái, chứ bây giờ ở trong một cái đừng có vô hỏi liền đúng không? Không, nói chung là thốt tiếng là không nên hỏi. Trừ khi là khi nào mình mê họ, mình muốn thông tin về họ đó thì mình từ từ mình nghiên cứu. Còn nếu mà chỉ đến vì những ly cocktail thì thôi đừng hỏi. Đừng hỏi về giới tính, xu hướng tính dục gì hết đối với bartender, để đỡ phải gây khó xử cho những người bartender. Đúng rồi. Đúng không? Mình đến vì ly nước của họ mà. Thứ hai là mình cũng không nên hỏi về ngoại hình.
né những câu hỏi, những điều mà bình luận về ngoại hình của bartender. Chi vậy? Những câu hỏi và những bình luận luôn. Đúng rồi. Đừng có kêu là ôi mặc cái áo này đẹp quá không, cái đừng trong đầu đi. Nếu mà bạn bartender được khen một cái áo đẹp với lại được khen một ly nước ngon thì cái nào sướng hơn? Ly nước ngon chứ. Phải không? Đó, thì mình chỉ làm những điều mà người ta cảm thấy người ta sẽ hạnh phúc thôi. Chờ anh tôi đang chỉ mọi người manipulate đó, đừng khen cái đó, khen cái điều mà người ta muốn chứ. Ly nước này ngon quá. Sau đó mới quay qua hỏi cái áo này mua ở đâu hả? Đúng rồi. Nhưng thực ra thì hỏi về trang phục á, thì nếu như mục đích các bạn chỉ để hỏi là mua ở đâu hay may bình ở luận đâu nữa, đừng bình luận, chỉ hỏi là thôi cái này may ở đâu vậy, thích thì thôi đủ rồi. Em nghĩ là ngoài cái chuyện quần áo ra thì chắc là không nên nói là ví dụ như khen một cái bộ phận cơ thể mà nó hơi nhạy cảm một tí xíu, ví dụ như là nói chung kiểu như mông em to quá hay là kiểu ngực em to quá thì cái đó thì là rất là duyên. Có những người khách như vậy luôn hả? Ủa anh? Có. Thiếu gì hả? Giỡn hoài. Và những điều mà chúng ta nên nói, thì mọi người có gì không nên nói nữa không? Đối với bartender, đừng nên hỏi về độ tuổi. Thứ hai là không nên dùng ánh mắt nhìn lung tung. Nhìn lung tung là kiểu... Đúng rồi. Tại vì... Ủa vậy thì nếu như hỏi về kinh nghiệm bao nhiêu năm đã làm việc trong ngành thì có sao không? Thật ra đối với em thì chuyện đó bình thường, không có vấn đề gì hết. Ví dụ về số năm tuổi hay là số năm tuổi nghề đi, nếu bạn không thành vấn đề. Còn như Vân hồi nãy thì đúng là chẳng ai đi hỏi tuổi phụ nữ bao giờ, đừng có nói là bartender nữ tất cả. Cái tuổi làm nghề nó cũng sẽ quy về cái chuyện là người ta tính để coi cái cô này bao nhiêu tuổi thôi à. Không, ví dụ như nha, có những người sẽ tính cái tuổi làm nghề để xem coi rằng cái người này có khả năng, họ sẽ judging cái việc là cái người này bao nhiêu tuổi nghề để xem coi người ta pha cái ly này có ngon hay không, có nha. Chắc chuyên gia mới được vậy chứ mình không, chuyên gia không biết không. Em có ý kiến thì về cái độ tuổi nghề á, thường á cá nhân em hay gặp á là sau khi em serve khách xong rồi em hỏi ý kiến về cái sản phẩm đó, cái xong họ bắt đầu nói chuyện với em, thì từ từ sau đó họ mới nói về tuổi nghề. Hỏi về tuổi nghề thì em cảm thấy chuyện đó nó bình thường, chỉ là không có mang một cái tinh thần đánh giá hay là gì ở không trong có đó. judging gì đó, chỉ là chia sẻ thôi. Hai người đang có tuổi nghề tốt, kinh nghiệm đầy một nách, nhưng sẽ có những bạn bartender kinh nghiệm của họ rất là mới. Ví dụ như họ mới làm được vài tháng, 1 năm hoặc là 2 năm thôi. Họ cảm thấy cái câu này nó offensive, cái câu này nó hơi khó chịu. Thì ở những cái người mà đã có tuổi nghề lâu đời như thế này, hai người có sẵn cho luôn một tiếp được không? Thật ra thì nếu bản thân mà bị hỏi á, ngay cả khi anh mới vào nghề anh cũng chẳng có vấn đề gì hết trơn đó. Tốt nhất thì mình thấy là hãy để cho bartender làm công việc của chính họ. Công việc họ làm tốt nhất đó là mang ra những cái ly nước thật là ngon cho mình. Còn lại thì mình nên tập trung vào ly nước và những người xung quanh mình đi cùng mình, đúng không? Mình chỉ hỏi bartender là tính tiền cho em là được rồi. Tính tiền cho em. Rồi, thì đó là cởi mở happy hour của chúng ta ngày hôm nay với cái topic là những tình huống khó xử của một bartender. Rất là cảm ơn Vân, bạn Kitty vì đã đem đến 3 món nước với 3 cái sắc thái hoàn toàn khác nhau. Và cái ly cuối này là anh nằm dài đi, anh đã thưởng thức tới tối luôn. Slow drink.